Minh Cường trân trọng kính chào quý khán giả. Kính thưa quý vị, cảm ơn quý vị đến với chương trình Luật pháp và cộng đồng. Saigon TV sẽ tham gia với các chuyên gia về pháp lý để thảo luận về các vấn đề phải đối mặt trong cộng đồng Việt Nam. Ngày hôm nay xin giới thiệu với quý vị luật sư Richard Sullivan của tổ hợp luật sư Jarvis, Krieger and Sullivan. Ông Sullivan đã được hành nghề luật sư lâu năm và là một luật sư tranh tụng hình sự quốc phòng kể từ năm 1978, tập trung hoàn toàn vào luật gia đình từ năm 1996, với hơn 15.000 trường hợp pháp luật gia đình và một trong những luật sư về luật gia đình hàng đầu tại Orange County và đã được công nhận là siêu luật sư, thưa quý vị, super lawyer. Richard, thank you to be here again. Well, it's nice of you to have me, and it's good to be here. Thank you so much. Surrounding in Vietnamese community these days that we're talking about divorce. Now, can you tell us more about that? Yes, I could tell you that divorce happens often in Southern California, and property acquired during divorce is divided 50-50. Property that you had before you married would be your sole and separate property, and property after separation would be your sole and separate property. Okay. Hai vợ chồng không còn thương yêu nhau nữa, mang nhau ra tòa và ly dị. Thì vấn đề này thì trong luật pháp của cái tiểu bang này chúng ta đã có rất là nhiều luật pháp về vấn đề này. Và tài sản thì được chia trong cuộc ly dị và đa số cho chúng ta có sự nhầm lẫn về cách là sở hữu về tiền hoặc là phân phối. Và thậm chí còn đặt câu hỏi là liệu việc thuê một luật sư có cần thiết hay không. Nào, is that we need to hire a lawyer in this case? Well, in divorce, it's better to have a lawyer usually, most of the time. The lawyer ensures that the paperwork is done correctly, that what you receive will stay yours as your sole and separate property, and that community property will be divided equally, and that the process goes smoothly. So you usually want to use a lawyer to make sure that your rights are protected. Right. Now, you talk about community property. Now, is only at this state or another state will apply to this law also? California is a community property state. Okay. Other states are not community property, but in the state of California, property acquired during the marriage is community property, and community property gets divided equally, including assets and debts. Okay. Và kính thưa quý vị, khi chúng tôi hỏi về vấn đề khi mà chúng ta vào cái trường hợp mà phải ly hôn hoặc là ly dị nhau, thì cái vấn đề có cần phải đi mướn luật sư hay không? Thì ông ta trả lời là cái chuyện đó là cũng rất là cần thiết vì chúng ta có thể bênh vực được cái quyền lợi của chúng ta. Và tiểu bang này là cái tiểu bang mà có cái chương trình gọi là community property, tức là 50-50, mỗi bên đều có một phần bằng nhau. Và chúng tôi sẽ hướng dẫn họ qua quá trình này, bảo đảm là quyền lợi sẽ được bảo vệ, những gì họ được quyền hưởng. Và thưa quý vị, you talk about getting client that they are entitled to. Okay, now what is someone entitled into a divorce? Are they both party or just one side? No, either party would be entitled to divorce the other party. Okay. There's only two grounds for a divorce in the state of California. Incurable insanity is the first ground, and that's usually not claimed, but the other ground is irreconcilable differences, meaning that we don't get along anymore and we want a divorce. So if one side wants a divorce, they can have the divorce and the other side cannot stop. And they can use many reasons to just stay away from each other. Right, this is a no-fault state. So the heart was break in half. Each one got a half of the heart and take it away. Yes, you could look at it that way. Và thưa quý vị, hỏi về những gì mà nguyên đơn được hưởng và quyền gì trong vụ ly dị thì luật sư trả lời là phân chia hợp lý của các tài sản chung, hỗ trợ về tài chính cho vợ hoặc chồng. Now we talk. You forgot about that child support and property divided, make it everything is equally, is it? Well, child support is for the support of the minor children, and that's a child under the age of 18. Or 19 and still a full-time high school student. Okay. Child support is non-taxable to the receiving party and non-deductible by the paying party. Okay. Và kính thưa quý vị, khi chúng tôi hỏi thêm về vấn đề phân chia tài sản hoặc là hỗ trợ về tài chính cho vợ hoặc chồng hay là hỗ trợ cho trẻ em thì đây là cái điều mà chúng ta phải nghĩ đến, đó là trẻ em dưới 18 tuổi hoặc là 19 tuổi khi còn đang học trung học. Now, let's focus on the assets. Okay. There seems to be confusion in this case. Can you explain more about that? The assets can be separate property assets or community property assets. Okay. The distinction is
If you had the asset before you married, that's your separate property. Okay. If you acquire the asset during marriage, that would make it community property. Now, in that case, you need to go to a lawyer to verify everything is prior to my marriage. It would be a good idea to do that. It's not necessarily, it's not necessary, completely necessary, but it would be a good idea to do that to make sure that your separate property is protected. Thank you so much. Và thưa quý vị, khi chúng tôi hỏi về vấn đề phân chia tài sản thì dường như có nhiều sự nhầm lẫn là như ai được hưởng những gì. Nhưng mà khi chúng tôi hỏi nếu mà ví dụ vợ hoặc chồng trước khi lấy nhau thì cái của cải và tài sản của người chồng và người vợ có thể mang ra để nói và đây là cái tài sản riêng của tôi, để khi mà nếu có trường hợp mà có xảy ra về xa nhau, không còn ở với nhau nữa, ly dị trước tòa thì cái vấn đề này thì cái người phối ngẫu có được quyền hưởng cái đó không? Thì chúng tôi có hỏi là có cần phải đi ra luật sư không, thì luật sư có trả lời là không cần thiết, nhưng mà nếu chúng ta có thể có những cái bằng chứng là đó là những cái tài sản riêng của mình. Okay, now in this set of stone that can assets be divided up within the agreement between the parties? Yes, if the parties agree, they can divide their assets as they agree. Okay. If the parties don't agree, then the judge will divide the assets. Okay, and that's that as the doornail. According to the law. Okay. Right. Right. Và khi chúng tôi hỏi thì tất cả những cái trường hợp này là có thể được làm được không? Và luật sư trả lời là sẽ làm được. Vì đây là cái luật mà chúng ta phải theo. The next question is what happens if one of us own our own business? Okay. Now, how does the court take that into consideration? If the business was owned before marriage, then it would be that person's separate property. Okay. If the business was acquired or owned during the marriage, then the business would be community property. Half and half. Right, and the court would, or the lawyers or the accountants would have to value the business so as to buy the other spouse out of the business. Okay. Vợ hay chồng đều đang sở hữu một doanh nghiệp riêng cho mình thì làm thế nào để mà tòa án xem xét khi phân chia mọi thứ? Và khi mà mang cái đó ra tòa thì chúng ta có bằng chứng là đó là của cải riêng của mình thì vẫn không có thể nào mà cái người bên phối ngẫu có thể mà hưởng được. Now, is there a way to expedite divorce? Now, what if my spouse is making things contention despite my desire to move on? What can we do about it? Well, you can ask the court to bifurcate out the status. Basically, what that means is that in every divorce, you have the status of being married people, and they want to be single people. So what we use the term bifurcation, meaning to separate out, and we would then separate out the status of a married person. The judge could dissolve their status and make them single persons and thus free to remarry. People do that for tax reasons, and people do that for emotional reasons, so that they can move on with their life, with the court reserving over the property aspects and the debt and the child custody aspects. So we could ask the court, leave all the property, the money, everything on the side. Let's settle my case first. I want to be a single person. That's correct. Okay. Đưa ra tòa để mà ly dị một cách nhanh chóng. Nếu mà bên phối ngẫu họ cứ muốn phải chờ đợi hoặc là tìm những lý do nào đó thì chúng ta có thể hỏi tòa cho chúng ta trở thành một người độc thân. Và tất cả những của cải về tiền bạc chúng ta có thể lo sau, tính sau. Chúng ta chỉ muốn độc thân mà thôi. Để gọi như là tránh cái trường hợp tức là con tim đã tàn vỡ rồi, không còn để mà ngồi đó để mà chia về tài sản thế nọ thế kia. Well, that's all the time we have today. Thank you so much for being here again to share your expertise. Yes, thank you so for having me. And hopefully that this conversation will helping a lot of people. They still in the myth about divorcing. Right. And I hope it does as well, or they can give us a call. Okay, thank you so much. And thưa quý vị, khi quý vị có nhu cầu cần đại diện pháp lý về luật gia đình, xin gọi ngay cho luật sư Richard Sullivan của tổ hợp Jarvis, Krieger and Sullivan tại 1877-877 một lo, có nghĩa là 1877-877 1529. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình của chúng tôi. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Thank you once again.